Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại kênh của Xuân Mạnh Vlog nha. Thì như các bạn cũng đã biết rồi, điều hòa là một cái thiết bị không thể thiếu được cho các anh em lái máy của chúng ta. Đó là gì? Điều hòa sẽ giúp anh em chúng ta là ngồi bên trong vận hành máy mát mẻ hơn. Tại vì điều hòa nó giúp điều hòa nhiệt độ, nó làm mát thân thể mình. Khi mình ngồi trong máy mà không có điều hòa thì làm rất là nóng, dẫn đến hiệu quả công việc không được cao, đúng không ạ? Chính vì vậy vào một cái ngày đẹp trời nào đó thì bỗng dưng cái điều hòa của mình tự nhiên nó bị hỏng, đúng không? Tự nhiên bị hỏng, không biết vì nguyên nhân gì. Vậy thì cũng có thể là dụ xì ga này, hỏng lốc, hỏng phốt hay hỏng dàn lạnh lọc gió này, đúng không? Vậy thì hôm nay mình đã đánh máy này đến cơ sở này để sửa điều hòa này. Đấy. Đây sửa điều hòa này. Đấy, hôm nay đến đây thì bây giờ bắt đầu họ đang tháo ghế các bạn. Đây là toàn bộ tổng thể của máy này. Đấy, họ đang tháo ghế ra để sửa này. Đây là một ông thợ đang tháo cái dàn lạnh ra. Đây, đây anh em ạ, đây là đang đợi tháo cái dàn lạnh, đây là đang tháo những cái ống ra này. Đang trước tiên là làm vấn đề gì thôi cũng phải tháo hết những cái gọi là những cái ống đầu tiên ra trước. Đấy, sau khi tháo những cái ống ra mình mới tháo được đến phần dàn. Đấy, lắng này mẹ ông thợ ngồi đây đã chết ngốt rồi, mẹ ông thợ lái mà ngồi trong méo cái điều hòa chịu sao nổi. Công đoạn tháo cái dàn lạnh ra rất là vất vả vãi nồi luôn, lắng nồi. Đây thời tiết đang 30 mấy độ, chui vào trong cái cabin này tháo đồ ra nóng. Khuyến cáo anh em không nên làm theo bắt chước video dưới mọi hình thức. Hãy để gọi là những người có tay nghề sửa chữa nên sửa những cái vấn đề này. Ông đấy đừng giống kiểu hơi nóng nhỉ. Ông hai ống đen đây. Thảo nào thấy dỉ theo kiểu ấy, có nước xanh luôn không ạ? Nước két lên mà. Nước két lên à? Đúng rồi, nước két nó mới nóng, hơi nóng rồi. Đây anh em ơi, họ tháo ra nguyên một cái dàn lạnh trống rỗng như thế này luôn. Vãi chưởng, to vãi chưởng luôn. Quạt gió to chà bá ra luôn, đầu má tháo quạt gió to chà bá luôn. Đây là tháo nốt cái dàn lạnh ra. Dàn lạnh con này nhìn gì nhỉ, xét bẩn nhỉ. Có van đi anh ơi. Trông kìa, bẩn quá trời. Thay một con đi rồi mà không nên làm chuyện đấy. Đây, dàn lạnh. Méo dàn lạnh 5 ống đấy anh Thực. Quạt gió to tổ bố luôn, to bố nhận không ra luôn này. Anh em mà sau có nhu cầu sửa chữa điều hòa đến cơ sở sửa chữa của anh Lê Văn Thực ở phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Với hơn 15 trong nghề và đội ngũ phục vụ tận tình chu đáo.
Đấy, sau một hồi vất vả lắp dàn lạnh và quạt đã xong. Thì đây các bạn ạ, sau khi mang ra phục hồi xong, người thợ đã lắp cái dàn lạnh và quạt gió về như vị trí cũ ban đầu rồi. Bây giờ thì để như thế này để thử luôn xem nó có xì xiết gì không. Nếu không xì thì mình mới bắt ghế vào sau. Đó. Bây giờ sẽ đến cái chuyên mục tiếp theo, đó là gì? Đó là xuống và bơm ga vào dưới lốc nha. Đấy, cái này thì bắt ghế vào sau nhá. Thì sau khi lắp cái dàn lạnh trong cabin xong rồi thì bây giờ là họ đang đẩy hơi bên trong, đẩy hơi này, qua cái đồng hồ này để vào trong tất cả lốc từ đường ống này. Sau là để một thời gian sau là đồng hồ nó có bị tụt hơi xuống không. Nếu nó tụt hơi thì chắc chắn là nó bị xì ở đâu. Nếu không tụt hơi thì chờ ra khoảng 15 phút không tụt vào đâu thì bắt đầu là bơm ga. Bây giờ là sắp đủ thời gian rồi, là sẽ chờ đợi về bơm ga này. Sau khi rút chân không xong thì bây giờ đến quá trình nạp ga đây các bạn này. Đây, đang đợi nạp ga này. Đây đang nạp ga. Bây giờ mình sẽ lên nổ máy để cho họ kiểm tra là cái độ mát là bao nhiêu nhé. Thì đây các bạn ạ, sau cái quá trình là tháo cái dàn lạnh ra vệ sinh này, tháo dàn nóng ra vệ sinh này, rồi tháo lốc ra kiểm tra này, rồi là thay van tiết lưu của cái dàn lạnh, thì hôm nay máy của Mạnh đã mát hơn rất nhiều so với đợt trước. Đợt trước thì máy nó không được mát sâu, nó gọi là chỉ mát bình thường thôi. Hôm nay máy là mát rất là sâu. Cụ thể hơn là đây là mình đang bật chế độ là quạt nước quạt gió thứ nhất này. Đây là chế độ AC, tức là điều hòa lạnh này các bạn này. Và nhân tiện đây là mới sắm được cái đồng hồ đo đây này các bạn này. Đây là cái đồng hồ mà đo là nhiệt độ ở trong phòng là bao nhiêu. Thì hiện tại đây là cái cây này là đo ngay cái lỗ thổi gió ra để xem là điều hòa nó mát ở mức độ như thế nào này. Thì đây cái đồng hồ này báo là 3,6 độ C, tức là cái điều hòa này quá mát các bạn nha. Đây này, nếu mà nhấc ra ngoài này, đây mình Mạnh nhấc ra ngoài nha. Đấy, để nhấc hẳn vứt nó ra ngoài này là nhiệt độ ở trong cái cabin là nó sẽ dâng lên này. Đấy, dâng dần lên là 4,3 này, được không ạ? Như vậy là quá mát so với yêu cầu rồi, đúng không ạ? Đấy, vậy thì video của Mạnh kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi clip của Mạnh nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở video lần tiếp theo. Hãy nhớ like, đăng ký kênh, chia sẻ video để ủng hộ cho Mạnh nha. Quá mát luôn, quá đã luôn. Đấy, quá mát luôn. Đây, cắm nó vào đây phát là quá cực mát luôn. Đấy, xin chào nhá.